Sân vận động tại Riyadh chìm trong một bữa tiệc hòa âm ánh sáng. Hàng vạn người hâm mộ như trái tim cùng chung nhịp đập, nín thở theo dõi những diễn biến cuối cùng của ván đấu thứ 5, trận chung kết trong khuôn khổ Esports World Cup 2025. Trên màn hình khổng lồ, cuộc chiến lông trời lỡ đất trên bản đồ Summoner Rift đang đi đến hồi kết. Không khí đặc quánh sự căng thẳng, một thứ áp lực vô hình mà chỉ những trận chung kết đỉnh cao mới có thể tạo ra. Trong buồng kính cách âm, Faker ngồi bất động, đôi mắt anh dán chặt vào màn hình. Bàn tay lướt trên bàn phím và chuột với một sự chính xác gần như máy móc. Ở tuổi 29, Lee Sang-hook không chỉ là một tuyển thủ, anh là biểu tượng, huyền thoại sống và là một phần máu thịt của chính đế chế T1 mà anh đã dành cả sự nghiệp để gây dựng. Gánh trên vai không chỉ là hy vọng của đồng đội mà còn là di sản của cả một nền thể thao điện tử. Cách đó không xa tại khu vực VIP, một nhân vật khác cũng đang chăm chú theo dõi. Đó là Ronaldo. Anh không chỉ đến đây với tư cách một người hâm mộ. Huyền thoại người Bồ Đào Nha ở tuổi 40 đã vượt xa khỏi ranh giới của bóng đá. Anh là một thương hiệu toàn cầu, một gương mặt thương mại trị giá cả tỷ đô la, và giờ đây là một nhà đầu tư và đại sứ toàn cầu cho chính Esports World Cup, một đại hội thể thao điện tử đa bộ môn với tổng giải thưởng kỷ lục hơn 70 triệu đô. Sự có mặt của Ronaldo tại sự kiện này là một nước cờ chiến lược, một minh chứng cho sự hội tụ của hai trường phái thể thao, truyền thống và điện tử. Khoảnh khắc nhà chính của đối thủ nổ tung, T1 giành chiến thắng và cả sân vận động vỡ òa. Nhưng tâm điểm của câu chuyện này không chỉ nằm ở chiếc cúp vô địch, nó nằm ở khoảnh khắc sắp diễn ra, khi Ronaldo, cái săn bàn vĩ đại nhất lịch sử bóng đá, sẽ bước lên sân khấu để trao chiếc cúp cho Faker. Đây không chỉ là một lễ trao giải, đây là một cuộc chuyển giao quyền trượng mang tính biểu tượng, một sự công nhận ở cấp độ cao nhất, nơi hai định nghĩa về vĩ đại của thế kỷ 21 gặp nhau, làm mờ đi ranh giới cuối cùng giữa thể thao truyền thống và thể thao điện tử. Sự nghiệp của Faker không phải là một đường thẳng đi lên, mà là một chuỗi những chu kỳ sụp đổ và tái sinh. Chính những thất bại, những giọt nước mắt đã định hình nên sự vĩ đại và trường tồn của Sang-hook, chứ không chỉ riêng những chiến thắng. Năm 2013, thế giới lần đầu biết đến một thiếu niên 17 tuổi tên Lee Sang-hook. Trong mùa giải ra mắt đấu trường chuyên nghiệp với vị tướng Z, anh đã tạo ra một pha solo kill kinh điển trước Ryu. Khoảnh khắc đó là lời tuyên bố hùng hồn về sự ra đời của một biểu tượng, mà giờ đây nó đã trở thành bất diệt. Cùng năm, Faker và SK Telecom T1 thăng tiến đến chiếc vô địch thế giới đầu tiên để mở ra kỷ nguyên thống trị tuyệt đối. Giai đoạn 2015-2016 chứng kiến đỉnh cao sức mạnh của SKT T1. Họ trở thành đội đầu tiên và duy nhất cho đến nay bảo vệ thành công chức vô địch thế giới, nhưng không có đỉnh vinh quang nào là mãi mãi. Chung kết thế giới 27, SKT T1 gục ngã 0-3 trước đội tuyển đồng hương Samsung Galaxy. Hình ảnh Faker đầu gục xuống bàn phím khóc nức nở đã trở thành một trong những khoảnh khắc ám ảnh nhất lịch sử. Quý vương cũng có những lúc tổn thương, vị thần cũng có lúc gục ngã. Chính khoảnh khắc đó đã nhân hóa Faker, biến anh từ một cỗ máy chiến thắng thành một con người bình thường với khát khao và nỗi đau, tạo ra một câu chuyện về sự cứu chuộc kéo dài suốt nhiều năm sau đó. Giai đoạn 2018-2022 là một hành trình chông gai. T1 liên tục đổi đội hình, và dù nhiều lần tiến rất gần ở vinh quang quốc tế, họ luôn gục ngã ở những thời khắc định mệnh. Nhưng chính trong những năm tháng gian khó này, sự vĩ đại của Faker càng được tô điểm rõ nét. Anh không bỏ cuộc, anh kiên trì với một triết lý: tách biệt hạnh phúc cá nhân khỏi kết quả thắng thua, tập trung vào quá trình, vào việc hoàn thiện bản thân mỗi ngày. Faker bắt đầu thực hành thiền định, coi mỗi thử thách là một cơ hội để trưởng thành. Sự kiên trì đó cuối cùng được đền đáp bằng chức vô địch thế giới thứ tư vào năm 2023 và thứ năm vào năm 2024, một thành tích vô tiền khoáng hậu. Những di sản của Faker giờ đây đã vượt xa những chiếc cúp. Anh là một quốc bảo sống của Hàn Quốc, một biểu tượng văn hóa có sức ảnh hưởng to lớn với đại chúng. Quan trọng hơn, vào năm 2020, Faker trở thành một phần chủ sở hữu của T1 Entertainment and Sport, một nước đi tiên phong, định hình lại mối quan hệ giữa tuyển thủ và tổ chức. Hành động này mang một ý nghĩa sâu sắc. Faker giờ đây không chỉ mang trọng trách chơi game, anh đang xây dựng tương lai cho chính tổ chức đã làm nên tên tuổi của mình. Sự chuyển đổi này tạo ra một sự song hành đáng kinh ngạc với con đường mà Ronaldo đã đi, từ một vận động viên xuất chúng trở thành một doanh nhân, một thương hiệu toàn cầu. Nếu Faker là quỷ vương với sự biến ảo và khả năng thích ứng, thì Ronaldo là một cỗ máy được lập trình để theo đuổi những kỷ lục. Kỷ luật của anh không chỉ để duy trì thể chất, nó là một triết lý sống, một sự ám ảnh với việc trở thành người giỏi nhất. Những câu chuyện về kỷ luật của Ronaldo đã trở thành huyền thoại. Patrick Evra từng kể về một bữa tối đầy nhạt nhẽo tại nhà của Ronaldo, chỉ có salad, thịt gà luộc và nước lọc. Ngay sau đó là một buổi tập luyện bất đắc dĩ trong vườn. Hay như câu chuyện Rio Ferdinand kể lại, sau khi thua trung vệ người Anh trong một trận bóng bàn, Ronaldo đã ngay lập tức cử người đi mua một bàn bóng bàn, tự tập luyện trong 2 tuần, quay trở lại đánh bại Rio Ferdinand.
Những giai thoại này không chỉ để giải trí, chúng phát họa chân thực chân dung của một con người với ý chí sắt đá, người không chấp nhận thất bại dù là nhỏ nhất và luôn tin rằng tài năng là không đủ nếu thiếu sự khổ luyện. Ronaldo từng nói: "Tôi không đặc biệt vì tôi chơi bóng đá, tôi đặc biệt vì tôi từ chối bỏ cuộc." Triết lý số 1 hoặc không là gì cả là động lực thúc đẩy sự nghiệp thể thao phi thường và cả đế chế kinh doanh khổng lồ của anh. Từ rất sớm, Ronaldo đã hiểu rằng sự nghiệp sân cỏ là hữu hạn, nhưng thương hiệu cá nhân thì có thể trường tồn. Anh đã xây dựng một đế chế kinh doanh đa dạng mang thương hiệu CR7, từ các dòng sản phẩm thời trang, nước hoa cho đến chuỗi khách sạn, hợp tác cùng tập đoàn Pestana, cùng với hệ thống phòng gym CR7 Fitness. Mỗi sản phẩm, mỗi dịch vụ đều phản ánh hình ảnh của Ronaldo, sang trọng, tối ưu hiệu suất và không ngừng cải thiện chất lượng. Khi thế giới chuyển mình sang kỷ nguyên số, Ronaldo cũng không đứng ngoài cuộc. Anh là một trong những vận động viên đầu tiên nhận ra sức mạnh của mạng xã hội, biến các tài khoản của mình trở thành những cỗ máy kiếm tiền khổng lồ. Anh thực hiện các mối quan hệ đối tác chiến lược với các công ty công nghệ và game. Nổi bật là sàn giao dịch tiền điện tử Binance và tựa game di động Garena Free Fire. Đỉnh cao của sự hội tụ này là việc anh trở thành đại sứ toàn cầu cho Esports World Cup, một sự kiện thể thao điện tử với quy mô và giải thưởng kỷ lục tại Ả Rập Xê Út. Đây không phải là một động thái tình cờ. Nó cho thấy Ronaldo nhận thấy tương lai của ngành công nghiệp tỷ đô nằm ở sự giao thoa giữa thể thao, game và công nghệ. Sự tham gia của anh không chỉ mang lại giá trị thương mại khổng lồ mà còn hợp pháp hóa eSports ở một cấp độ hoàn toàn mới, thu hút sự chú ý của giới truyền thông và các nhà đầu tư. Quay ngược trở về MSI 2017, nơi thế giới chứng kiến thời khắc đầu tiên đánh dấu cho sự giao thoa giữa thể thao truyền thống và điện tử. Trên sân khấu tại Rio de Janeiro, một huyền thoại bóng đá khác cũng xuất hiện để trao huy chương cho những nhà vô địch AS21. Đó là Ronaldo de Lima. Đối với người Brazil và người hâm mộ bóng đá toàn cầu, Ronaldo de Lima là thần thoại, là biểu tượng của tài năng thiên bẩm và những khoảnh khắc kỳ diệu. Sự xuất hiện của ông đã tạo ra một cơn địa chấn. Faker trong một cuộc phỏng vấn sau đó đã thừa nhận sự ngạc nhiên và vinh dự của mình. Khi tôi hay tin Ronaldo sẽ tham gia lễ trao giải, tôi cực kỳ ngạc nhiên và đó là một trải nghiệm tuyệt vời khi tôi được gặp ông ấy. Cộng đồng mạng bùng nổ với những hình ảnh và meme so sánh hai vị thánh của hai thế giới. Khoảnh khắc đó có ý nghĩa vô cùng quan trọng. Nó giống như một lời ban phước từ thế giới thể thao truyền thống, một sự công nhận rằng eSports không còn là trò chơi. Tuy nhiên, nếu phân tích kỹ hơn, đó vẫn là một mối quan hệ một chiều. Một huyền thoại đã giải nghệ của một môn thể thao vua, hạ cố ghé thăm một sự kiện của một ngành công nghiệp non trẻ. Nó giống như mối quan hệ cha con, nơi người cha lớn ban cho sự công nhận, còn đứa con đang lớn thì khao khát được thừa nhận. Sự lựa chọn Ronaldo de Lima, một biểu tượng của quá khứ, thay vì một siêu sao đương đại như Cristiano Ronaldo, cũng nói lên nhiều điều. Nó cho thấy vào năm 2017, eSports có thể đã vươn mình nhưng chưa đủ lớn mạnh, chưa đủ tiềm lực và sức hấp dẫn để thu hút những ngôi sao đang ở đỉnh cao danh vọng. Cuộc gặp gỡ năm 2017 là sự công nhận từ di sản, gửi gắm thông điệp kế thừa tới thế hệ mai sau. Trong khi đó, cuộc gặp năm 2025 sẽ là câu chuyện của những hiện tại, của những huyền thoại đương đại cùng nhau xây đắp một thời đại mới. Cuộc gặp gỡ này không phải là sự kết thúc mà là khởi đầu của một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của các tương đại bất hủ. Trong kỷ nguyên này, giá trị của một vận động viên không chỉ nằm ở thành tích trên sân mà còn ở khả năng kết nối các thế giới văn hóa và kinh tế khác nhau. Cả Faker và CR7 đều trở thành những thương hiệu toàn cầu. Cuộc gặp gỡ giữa họ không chỉ là vận động viên gặp vận động viên mà là thương hiệu gặp thương hiệu. Tuy nhiên, sự kiện này cũng đặt ra một câu hỏi về tính xác thực trong một thế giới ngày càng bị thương mại hóa. Liệu đây là một khoảnh khắc chân thành của sự tôn trọng hay chỉ là một màn kịch được trả tiền cao? Có lẽ là cả hai. Và đó chính là sự phức tạp của thể thao hiện đại, nơi cảm xúc chân thật và toan tính thương mại luôn song hành. Di sản cuối cùng của Faker và Ronaldo không nằm ở những chiếc cúp họ giành được, mà là ở những gì mà họ đã xây đắp. Họ không chỉ chơi trò chơi, họ đã thay đổi nó. Faker với sự bền bỉ đáng kinh ngạc đã chứng minh rằng sự nghiệp eSports có thể kéo dài và phát triển. Anh phá vỡ định kiến về game thủ, trở thành một hình mẫu về sự chuyên nghiệp và khiêm tốn. Việc anh ở lại T1 trở thành một nhà lãnh đạo là cam kết của anh trong việc nhào nặng thế hệ vận động viên eSports ưu tú tiếp theo, đảm bảo rằng di sản của T1 sẽ còn tiếp tục ngay cả khi anh không còn thi đấu. Ronaldo mặt khác đã định nghĩa lại khái niệm vận động viên doanh nhân. Anh biến tên tuổi của mình thành một đế chế, một hình mẫu cho thấy các vận động viên có thể kiểm soát vận mệnh của mình, xây dựng sự giàu có và sức ảnh hưởng vượt ra ngoài sân đấu. Việc anh ngày càng dấn sâu vào công nghệ và giải trí kỹ thuật là một tầm nhìn về tương lai, nơi các ranh giới trong mọi lĩnh vực ngày càng xóa nhòa. Khoảnh khắc Ronaldo trao cúp cho Faker, dù là giả định, song lại gói gọn một sự thật sâu sắc
Nó không chỉ là một bức ảnh đẹp cho lịch sử, đó là một bài học về sự vĩ đại, một nguồn cảm hứng cho hàng triệu người và là một lời khẳng định, dù trên sân cỏ hay trên Salmon Reef, đỉnh cao của sự nỗ lực và tài năng của con người là một cảnh tượng đáng để chiêm ngưỡng. Hai vị vua, hai con đường, nhưng cùng chung một khát khao bất diệt. Đấy là một di sản trường tồn, khắc ghi tên mình trong hàng ngàn vạn câu chuyện của thế hệ mà sau.